Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn. Tin trong nước, có những tin chính sau. Nghệ sĩ Vân Dung, tôi tuyển con dâu nhưng chưa thấy ai đồng ý. Với hơn 30 năm gắn bó cùng nghệ thuật, nghệ sĩ Vân Dung đã trở thành một gương mặt quen thuộc của khán giả, đặc biệt trong lĩnh vực hài kịch. Tuy nhiên, không dừng lại ở đó, chị còn mạnh dạn nam tiến, thử sức với điện ảnh và đạt được những thành công đáng ghi nhận. Khi quyết định vào miền Nam hoạt động, nữ nghệ sĩ không tránh khỏi những lo lắng ban đầu. Chị tự hỏi liệu mình có thể hòa nhập với môi trường mới hay không, có theo kịp nhịp độ làm việc hay được khán giả phía Nam đón nhận không. Nhưng sau khi tham gia 2 bộ phim, mọi băn khoăn dần tan biến. Vân Dung nhận ra rằng, dù ở đâu, chỉ cần cống hiến hết mình, chị vẫn có thể mang lại tiếng cười và niềm vui cho khán giả. Nói về hành trình mới này, nữ nghệ sĩ không giấu được xúc động, đó là một trải nghiệm tuyệt vời. Mọi người đã chăm sóc, quan tâm tôi rất chu đáo, khiến tôi cảm thấy thực sự ấm áp. Mỗi khi kết thúc một dự án, tôi lại rơi nước mắt vì không nghĩ mình được đón nhận nồng hậu đến vậy. Những tình cảm chân thành từ đồng nghiệp và khán giả đã giúp chị thêm tự tin trên con đường nghệ thuật của mình. Không chỉ thành công trong sự nghiệp, Vân Dung còn khiến khán giả thích thú khi chia sẻ chuyện tuyển con dâu. Chị hài hước tiết lộ rằng dù đã tìm kiếm nhưng vẫn chưa thấy ai đồng ý. Câu chuyện vui này càng khiến nữ nghệ sĩ trở nên gần gũi, duyên dáng trong mắt công chúng. Với sự nghiệp thăng hoa và tinh thần luôn tràn đầy năng lượng, Vân Dung tiếp tục là cái tên được khán giả yêu mến và mong chờ trong các dự án sắp tới. Quỷ Nhập Tràng trở thành phim kinh dị ăn khách nhất Việt Nam. Bộ phim kinh dị Quỷ Nhập Tràng đã tạo nên cơn sốt tại phòng vé Việt Nam, chính thức trở thành tác phẩm kinh dị có doanh thu cao nhất trong lịch sử điện ảnh nước nhà. Với thành công vang dội này, bộ phim không chỉ chinh phục khán giả mà còn vượt qua Ma Da, một tác phẩm khác đến từ cùng ekip sản xuất, để vươn lên vị trí dẫn đầu trong dòng phim kinh dị. Thành tích ấn tượng này đã chứng minh rằng phim kinh dị Việt Nam đang ngày càng phát triển mạnh mẽ, thu hút sự quan tâm lớn từ công chúng và giới chuyên môn. Theo số liệu thống kê, Quỷ Nhập Tràng đã căn mốc hơn 127 tỷ đồng doanh thu, chính thức vượt qua con số 127 tỷ đồng trước đó của Ma Da để trở thành bộ phim kinh dị ăn khách nhất từ trước đến nay tại Việt Nam. Cả Quỷ Nhập Tràng và Ma Da đều thuộc vũ trụ kinh dị ngũ hành kim, mộc, thủy, hỏa, thổ do nhà sản xuất AMF phát triển. Đây là một vũ trụ điện ảnh đầy tiềm năng, với 5 bộ phim mang màu sắc riêng biệt, khai thác yếu tố kinh dị dựa trên những truyền thuyết và tín ngưỡng dân gian Việt Nam. Hiện tại, 3 bộ phim còn lại của vũ trụ này vẫn chưa được ra mắt, nhưng với thành công của 2 tác phẩm đầu tiên, khán giả hoàn toàn có thể mong đợi những câu chuyện ly kỳ, hấp dẫn hơn trong thời gian tới. Không chỉ ghi nhận kỷ lục về doanh thu, Quỷ Nhập Tràng còn cho thấy sức hút mạnh mẽ khi liên tục dẫn đầu phòng vé suốt 2 tuần qua. Bộ phim vẫn giữ vững vị trí số 1, dù phải đối đầu với nhiều tác phẩm đình đám khác như Mickey 17, bộ phim hợp tác giữa Hàn Quốc và Mỹ, hay Sát thủ vô cùng cực hài, phim Hàn Quốc. Đặc biệt, chỉ sau 8 ngày công chiếu, bộ phim đã căn mốc 100 tỷ đồng doanh thu, một con số đáng mơ ước với bất kỳ bộ phim kinh dị nào. Đây cũng là tốc độ tăng trưởng doanh thu hiếm có, giúp Quỷ Nhập Tràng trở thành một trong những bộ phim thành công nhất của điện ảnh Việt trong năm nay. Giới chuyên môn đánh giá cao thành công của Quỷ Nhập Tràng, bởi lẽ phim không chỉ chinh phục khán giả bằng nội dung hấp dẫn, hình ảnh chỉn chu mà còn thể hiện được sự sáng tạo trong cách khai thác yếu tố kinh dị. Thành công này góp phần khẳng định vị thế của dòng phim kinh dị trong thị trường điện ảnh Việt Nam, mở ra nhiều cơ hội mới cho các nhà làm phim khai thác sâu hơn thể loại này. Đặc biệt, với đà phát triển mạnh mẽ, nhiều người tin rằng Quỷ Nhập Tràng sẽ tiếp tục lập thêm những kỷ lục mới trong thời gian tới. Không chỉ tạo tiếng vang trong nước, Quỷ Nhập Tràng còn giúp khán giả quốc tế có cái nhìn mới về phim kinh dị Việt Nam. Đây là dấu hiệu tích cực cho sự phát triển của điện ảnh nước nhà, khẳng định rằng nếu được đầu tư đúng hướng, phim Việt hoàn toàn có thể cạnh tranh với các tác phẩm quốc tế. Với những gì đã đạt được, Quỷ Nhập Tràng hứa hẹn sẽ còn tiếp tục gây sốt và đặt nền móng cho sự phát triển bền vững của dòng phim kinh dị Việt Nam trong tương lai.